Xin chào các bạn, trong video này chúng ta sẽ cùng thực hành sử dụng công cụ chìa vân gỗ để xoay chìa vân gỗ. Bấm chọn công cụ chìa vân gỗ. Để xoay chìa vân gỗ theo một góc nhất định, nhập góc xoay, ví dụ 45 độ. Sau đó bấm vào tấm cần xoay. Bấm thêm cái nữa thì nó tiếp tục xoay 45 độ. Chìa vân gỗ được mặc định cùng chiều với cạnh dài nhất của tấm. Tuy nhiên trong một số trường hợp ta muốn thay đổi, thì ngoài thay đổi bằng góc xoay, ta có thể thay đổi chìa vân gỗ theo hướng đoạn thẳng mà ta vẽ ra. Tích chọn ô theo hướng đoạn thẳng. Bấm chọn tấm. Sau đó bấm chuột trái để vẽ một đoạn thẳng, thì chìa vân gỗ sẽ cùng chiều với đoạn thẳng mà ta đã vẽ ra. Bấm chọn tấm. Sau đó vẽ đoạn thẳng. Và khi xếp tấm, tấm sẽ được xếp theo chiều vân gỗ mà ta đã cài đặt. Trên đây là một ví dụ minh họa về cách sử dụng công cụ chìa vân gỗ để xoay chìa vân gỗ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.